Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay lại những video tiếp theo của mình. Ngày hôm nay mình sẽ làm một cái video để chế cái mạch khuếch đại âm thanh TEDA 2030 này. Theo yêu cầu của một số bạn, thì có một số bạn nói với mình rằng là anh làm cái mạch khuếch đại âm thanh sử dụng con IC TEDA 2030 này đi. Hôm nay mình sẽ làm cái mạch khuếch đại này với nâng cấp nó lên một chút nữa à, để cho các bạn. Theo yêu cầu của một số bạn này. Ok, sau đây mình sẽ để cái bảng linh kiện cần những gì cho các bạn và mình sẽ tiến hành làm. Ở đây thì mình đã vẽ sẵn một cái sơ đồ như thế này. Các bạn chỉ việc cắm linh kiện vào đây thôi. Cắm linh kiện vào đây là mạch hoạt động thôi. Những cái chỗ mình vẽ như này tức là mạch dây đồng nó sẽ đi đến như vậy. Sau đây mình sẽ làm và mình sẽ vẽ lại một cái sơ đồ to hơn để cho các bạn dễ nhìn thấy. Đây mình sẽ mang đi khoan những cái lỗ này để mình lắp những con tụ và con IC như này. Đây là sơ đồ nhỏ. Đây là mình sẽ làm một cái mạch bé như này thôi. Bé chỉ tầm hơn bé cái diêm bật nửa của bạn thôi. Đây là mình sẽ khoan lỗ và cắm cái này vào. Đấy, sau đây mình sẽ mang đi khoan và mình cắm hết vào cho các bạn xem. Những cái các bạn chú ý này, những cái mực mình vẽ như này đều là những cái dây đồng mình câu câu sang những cái linh kiện như vậy. Đó. Ok, sau đây mình sẽ gắn hết linh kiện lên và mình sẽ test thử âm thanh cho các bạn xem. Các bạn cố gắng xem hết video nhé. Mình sẽ để cái sơ đồ to vẽ lại giống hệt cái bản này ở phần bên cuối video cho các bạn làm cho nó dễ hơn. Ở đây mình vẽ như này nó hơi nhỏ nên các bạn hơi khó nhìn. Mình sẽ để cái sơ đồ to đùng ở gần bên cuối video cho các bạn xem nhé. Sau đây mình sẽ cắm linh kiện vào. Các bạn chú ý là những cái vạch trắng như thế này, tức là nó ở phần này, chân âm đấy. Sau khi mình cắm xong linh kiện xong mình sẽ câu hết những cái dây mạch của nó theo những cái nét bút vẽ như này. Các bạn chỉ cần vẽ lại một cái sơ đồ giống hệt như thế này, nên mình sẽ để dưới video cho các bạn. Sau đó các bạn cắm linh kiện vào là ok thôi, hàn vào là ok, không cần phải là làm gì mất thời gian nhiều. Ở đây mình sử dụng rất là nhiều tụ luôn để cho chất lượng âm thanh nó tốt hơn rất là nhiều. Cái mạch này thì âm thanh nó sẽ xuất ra sẽ nghe nó hay hơn rất là nhiều so với cái mạch cơ bản đầu tiên mình làm video từ những con sò. Đây là bản nâng cấp lên âm thanh sẽ rất là ok, nghe nó thích hơn rất là nhiều và nó trong trẻo, tiếng bass tiếng chống tiếng hát nó sẽ tròn trịa và nó trong trẻo hơn. Ok, sau khi mình lắp xong những cái linh kiện như này, sau đây mình sẽ chỉ đầu vào và đầu ra cho các bạn. Tại cái dây màu đỏ này, tức là âm của dương của 12V nối vào ắc quy. Cái nguồn này chạy 12V của ắc quy xe máy. Đây là dương của 12V. Còn đây là đầu ra của loa nối vào dương loa. Đây nối vào dương loa. Đó. Và đây là dây mát. Dây mát tức là âm của 12V. Đây là đầu vào. Đó, nó tương ứng với cái đầu vào của cái jack 3,5 này.
Còn dây màu đen này chúng ta sẽ nối chung với lại mát, tức là âm của 12V, cũng là đầu vào nhưng mà đầu vào âm. Cái dây đen này đó, được như này. Cái dây mát này của loa này sẽ nối ra loa, cũng nối chung với mát luôn, tức là âm của 12V. Đây, mình sẽ lấy cái sơ đồ to phạc cho các bạn xem để chỉ rõ hơn. Đây, dây này là dây dương 12V tương ứng trên sơ đồ. Đây, tương ứng với sơ đồ này, dương của 12V. Đây, cái dây màu đen này, đây, tức là âm của 12V. Đó, đây là cái sơ đồ của nó. Sau đây mình sẽ test thử cho các bạn xem nghe âm thanh của nó. Âm thanh của nó nghe rất là trong trẻo và tròn trịa, tiếng trống ra tiếng trống luôn, không ù rè một tí nào cả. Đây mình sẽ nối dương 12V. Mình sẽ kẹp vào. Đó là âm 12V này. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above. Đấy thì các bạn vừa nghe âm thanh của nó rồi đấy. Âm thanh của nó nghe rất là trong trẻo và tiếng trống tròn trịa, rất là chắc. Với cái mạch âm thanh này thì các bạn nghe trong cái phòng nhỏ bé bé là quá là thích hợp luôn. Đây, với cái mạch này mình đã làm và thiết kế nó ra rất là mất thời gian rất là nhiều cho các bạn. Mình làm cái này thực chất là rất mất thời gian để tinh chỉnh nó, mất khá nhiều thời gian để tạo ra một cái mạch khuếch đại âm thanh cho các bạn. Mình cũng hy vọng các bạn hãy dành một thời gian để chia sẻ cái video này và like và subscribe đăng ký kênh để chờ những cái video cập nhật tiếp theo. Sau đây mình sẽ để cái sơ đồ hướng dẫn cho các bạn. Đây, đây là toàn bộ sơ đồ phiên bản phòng to nhất để cho các bạn dễ hiểu như này.
Các bạn chỉ cần đây, các bạn chỉ cần vẽ lại cái sơ đồ này và lắp ghép linh kiện vào đúng như mình ấy, sau đó là câu dây đúng theo cái nốt vẽ như vậy là ok thôi. Cảm ơn các bạn đã xem video.